Ồ, Đi đâu đây? dạ đi Hội An. Ghê thật. Mới ngày hôm qua vừa mới công bố dự án phim Bao giờ hết thế. Hôm nay đã có mặt tại Hội An. Giới thiệu với quý vị và các bạn, đây là Á hậu Thúy Vân, Xin chào mọi người. MC. Và chắc là ngày hôm qua tất cả mọi người đều thấy rồi, sáng hôm nay là tràn ngập trên các mặt báo. Tất cả các mặt báo đều thấy Á hậu Thúy Vân bắt đầu chạm ngõ điện ảnh, tấn công điện ảnh với bộ phim Bao giờ hết ế vai nữ chính. Và hôm nay thì mọi người biết rồi đó, Coleman đang có mặt tại Bella Maison Resort. Và thật là bất ngờ thấy cô ấy đang ngồi lẻ loi một mình, không biết chờ trai nào dưới hồ bơi đây. Ladies and gentlemen, this is Coleman Buzz of today, August the 9th, 2018, and today is their very sudden accident. I happened to see Thúy Vân, runner-up of Miss International. She's also beautiful, famous TV host, and now she's strike into the movie industry with a new movie that is also my Coleman production. The movie is named Bao giờ hết ế, or in English name we can say The Single Curse. That is a story about a very young and beautiful lady like her and still single, available, just because a very death curse who kissed her will die. That's the whole story. Let's see. Okay, now we come to the interview. So, Hi guys. Okay. how's your feeling with today after the press launch, and how do you feel about today? All the newspapers talking about you. Actually, it's really overwhelming when I wake up this morning and everything that I saw on the tabloids is like the news about the movie, the news about me, and everyone would send a congratulation to me that now that I have the first role in the movie called the Dead Curse. It's still really overwhelming, and I hope that everyone will go to the cinemas and see the Dead Curse will be launched in September 14, 2018. Oh wow! September 14, 2018. We will see her on the movies, all the cinemas across the country of Vietnam. Wow! Let's see, but just 1 month, one more month. Right? Yes, 1 month away. 1 month away, and in the movie included me and Anh Tú, Đàm Phương Linh, and young actors Đình Quân. It's really interesting, and I think that this movie combined on the like we say it's the combo of first time I was the leading I'm the leading role, and first time for anh Nguyễn Thành Vinh to be the directors, and first time for Coleman to be the producers for a movie or a blockbuster movie. So congratulations to all of us. Yeah. We hope so. We hope that is gonna be a blockbuster movie of this year, especially in September. Chắc là Coleman phải tóm tắt nội dung chút xíu ha, tại vì cái kênh của Coleman đại đa số là người Việt Nam không à. Nhưng mà Coleman bắt đầu phát sinh ra cái ý tưởng là có làm cái bản tin tiếng Anh mỗi ngày đó. Nhưng mà ngày hôm nay thì Coleman không có làm bản tin, mà Coleman theo dòng sự kiện đang rất nóng đó trong làng giải trí của Việt Nam, đó là sự giới thiệu bộ phim Bao giờ hết ế, mà trong đó Á hậu, người mẫu, người dẫn chương trình truyền hình, và bây giờ thêm một lĩnh vực nữa, đó là diễn viên điện ảnh Thúy Vân. Nãy giờ thì Thúy Vân có chia sẻ đó, thì thật ra là cảm giác của Thúy Vân hôm qua giờ vẫn còn lân lân, nói chung là tràn ngập hết, sướng quá chịu không nổi, không ngủ luôn và thức suốt đêm luôn. Sáng nay bay sớm luôn ra Hội An để thư giãn sau khi cái dự án nó vừa mới kết thúc đóng máy và bắt đầu công bố. Và như Thúy Vân cũng có chia sẻ là Thúy Vân sẽ
đây là một cái bộ phim mà nó có quá nhiều thứ đầu tiên, trong đó là đây là cái vai diễn đầu tiên của Thúy Vân trong điện ảnh. Thúy Vân sẽ đóng chung với lại bạn Trần Quân là nam chính, bạn Anh Tú là vai thứ chính, và đặc biệt là Colorman cũng có phần trong đây nữa, là nhà sản xuất ha, coi như là cái người tổng chỉ huy thôi, còn giám đốc sản xuất là cái bạn Kenny Trí rất là đẹp trai đó. Tóm lại là vậy. Và Thúy Vân cũng có chia sẻ là mọi người hãy ráng chờ xem. Ngày hôm qua chỉ mới là công bố dự án thôi, và chỉ 1 tháng nữa thôi, ngày 14 tháng 9 năm 2018, bộ phim Bao Giờ Hết Ế sẽ được khởi chiếu trên toàn bộ tất cả các cụm rạp trên toàn quốc. Mọi người đón xem nha. Và bây giờ thì để Colorman tranh thủ hỏi thêm thông tin về bộ phim là ai cũng biết rồi, nhưng mà chắc chắn quý vị và các bạn cũng như Colorman sẽ rất là thắc mắc, không biết có một số câu chuyện đằng sau này liên quan tới Thúy Vân như thế nào. And I think we all know her and what she's been doing, and especially the movies. Everyone talk about the movies on newspaper and the press, but I think we all wondering what's her status right now. And let me make some questions. What do you do here today? You go alone or you go with someone very special? I think this can be a getaway trip for all the meteor storm that are happening and already happens, and I think that we all deserve a small break, like a weekend getaway, and when we get back to Saigon, and we can be recharged and we can go back to what we are doing and trying our best to achieve what we want. So I'm going with a lot of people, like 20 people, so a big group. I'm not here by myself, not even with a guide, so yeah. I don't think so. I don't believe her. Thúy Vân nói là Thúy Vân đây là một cái sự tưởng thưởng cho Thúy Vân sau cái dự án này, sau những ngày tháng căng thẳng, cực khổ và đầy áp lực, và Thúy Vân đi cùng với một đoàn rất là đông. Quý vị có tin không? Colorman không tin. Nhưng không tin thì thôi, hỏi tiếp. Ủa? You said you go with a very big delegation, and where are they? I don't see anybody here, just me and you. Not here, and you, the one who filming, there, and here, and everybody's here, including in our crew. So yeah, I'm with everybody. And that guy, the guy sáu múi, the muscle guy. No, too fat to be in our crew. Hey, quý vị và các bạn thân mến, thôi nói tiếp bây giờ. We only accept handsome and beautiful people in here. I doubt it. Thôi nói chung là nói tiếng Anh mỏi miệng quá. Đó, tất cả những cái gì thông tin tiếng Anh thì quý vị cũng một số quý vị biết rồi đó. Thôi giờ nói tiếng Việt cho lẹ. Nói thật luôn, Colorman không tin. Ở dưới kia thấy có một anh sáu múi, nãy giờ là thấy cứ ngó lên đây hoài. Thấy Colorman đến là có vẻ như là đang khó chịu, nhưng có liên quan gì đâu, anh em gặp nhau đúng không? Và bạn nói là bạn cô đơn, mọi người tin không? Bây giờ hỏi phỏng vấn tiếp Thúy Vân nè. Thật sự là Thúy Vân đóng cái vai này, và giống như Thúy Vân chia sẻ trên báo là nó hợp với Thúy Vân vô cùng, đúng không? Nó hợp với là cái tính cách con người và kể cả cái tình trạng hiện tại của Thúy Vân nữa. Nhưng mà anh không nghĩ vậy. Anh nghĩ là thôi giờ Thúy Vân nói thật đi, tình trạng hiện tại của Thúy Vân như thế nào? Rất nhiều người hâm mộ, chắc chắn rất nhiều anh nam thần và cơ bắp sáu mũi đang theo dõi cái video clip này của Colorman. Giờ trả lời đi, hiện tại giờ có bồ không hay là vẫn ế thật? Hiện tại thì hết ế rồi, tại vì mình đang in relationship. Nhưng mà nếu như mình nói in relationship là I'm in relationship with my career, là mình đang có mối quan hệ với lại công việc của mình và mình đang toàn tâm toàn ý cho mối quan hệ của mình. Cho nên đó là một cái mối quan hệ toàn thời gian mà mình đang dành thời gian rất là nhiều cho nó, và mình là người rất là trung tình, cho nên là mình dành toàn bộ thời gian, công sức và sự quyết tâm cho cái mối quan hệ này.
hơi khó tin rồi nha. Nói chung là Thúy Vân quá thông minh, giấu. Mọi người tin không? Thật sự là Color Man cũng không tin. Không tin sao? Tôi biết sao giờ. Chung tình bây giờ. Tự nhiên đi ra đây đi mình, xong rồi ngồi, xong rồi bấm điện thoại, không thể tin được. Chắc chắn là phải có ẩn tình gì đây. Thôi bây giờ hỏi tiếp nè. Trong cái vai diễn của Thúy Vân trong đó thì Trần Quân với lại anh Tú đúng không? Anh Tú thì Trần Quân với anh Tú là hai người là tình địch của nhau hay là sao? Dạ không, hai người trong phim là hai anh em với nhau. Ừ. Thì ban đầu á, tại vì mình không có muốn nói nhiều quá, tại vì như vậy nó leak cái nội dung phim thì mọi người thấy không còn thú vị nữa. Nhưng mà một cái chi tiết đó chính là hai người đều là hai người mà cô Kim trong phim là em ở ngoài đời, Thúy Vân ở ngoài đời rất là tin tưởng và trao cái niềm tin trong nó, và lại bị hai người này phản bội cái niềm tin. Một người là cố tình và một người là vô tình, nhưng mà để biết là ai cố tình ai vô tình và cái sự phản bội niềm tin đó như thế nào và quá trình tìm lại tình yêu như thế nào thì mọi người phải đón xem bao giờ hết ế. Chứ Vân là Vân chỉ nói được tới đây thôi, chứ Vân muốn nói nhiều lắm nhưng mà không nói được, tại vì giống như là mọi người nhớ lúc trước mà khi mà mình đi coi phim không, khi mà mình chưa coi mà cái con nhỏ kế bên hoặc cái con nhỏ chung nhà nó về nó spoil cái nội dung là mình không được, cho nên là Vân không muốn Vân spoil cái nội dung. Chỉ có hé một tí xíu như vậy thôi, nhưng mà chắc chắn là những cái tình tiết trong phim nó sẽ rất là đắt giá để cho mọi người đón xem và mọi người sẽ rất là ghi nhớ bộ phim bao giờ hết ế. Trong cái livestream ngày hôm qua đó thì thấy Thúy Vân lúc mà ngồi trên cái hàng ghế mà Q&A đó phỏng vấn thì có nói tới anh Tú, và Thúy Vân nói là thấy anh Tú tự nhiên khớp không đóng được là tại mỗi lần thấy trai đẹp. Có thiệt luôn hả? Thì đẹp thật mà anh. Thì thật ra là bây giờ con người đúng không, nếu như mà mình nói mình không thích người đẹp là mình đang nói xạo. Ngay cả con trai hay con gái đều vậy, mình đều thích những cái đẹp. Thì thật sự là anh Tú, đối với bản thân Vân thấy, tại vì anh Tú với Vân là bằng tuổi với nhau, giống như là bạn với nhau vậy đó. Nhưng mà tại vì từ đó đến giờ mình ít khi nào tiếp xúc với những cái người khác giới, mà đặc biệt là còn đẹp trai nữa. Thì anh Tú là anh Tú, thật ra là anh Tú rất là có một cái nét gì em nghĩ là rất là cuốn hút. Thì đó, khi mà lần đầu tiên mình gặp, mình chưa có biết, mình chưa tìm hiểu, thì cái đầu tiên nó động lại đó chính là cái người này rất là đẹp trai trước đã. Nhưng mà dần dần thì khi mà mỗi người diễn viên sẽ có cái công việc riêng của mình và cái nhiệm vụ riêng của mình, thì mình cũng tiếp xúc, mình thấy bạn này có nét tính cách như thế này. Thì lúc đó là mình xóa được cái rào cản ở giữa và mình đóng. Nhưng mà chắc chắn là ai cũng vậy, Vân nghĩ là ai cũng vậy, khi mà đứng trước một cái người mà họ có một cái gì đó nó cuốn hút đó, thì bản thân mình cũng sẽ bị cuốn theo cái đó, để cho mình làm cho mình hơi bối rối một chút ở cái giây phút ban đầu. Còn giờ thì sao? Còn giờ thì bình thường rồi, tại vì mấy anh em làm việc với nhau cả tháng rồi, xong rồi sau đó vẫn là xong rồi sau suốt 9 tháng hậu kỳ cũng gặp nhau, và xong rồi có những cái lần mà gặp gỡ này nọ, thì bây giờ anh Tú cũng giống như là Trần Quân, cũng giống như là Đàm Phương Linh, mình cảm giác giống như là tất cả mọi người đã là một gia đình rồi. Còn những gì mà Vân chia sẻ ngày hôm qua là cái cảm giác mà ban đầu khi mà gặp anh Tú vậy đó. Nhưng mà anh Tú có phải là cái mẫu người đàn ông mà Vân thích không? Đúng như có rất nhiều người đẹp đúng không? Mỗi người sẽ có một vẻ, mỗi người đẹp một kiểu. Nhưng mà anh Tú có phải là cái tiếp đàn ông mà, nếu cái đẹp của anh Tú như là Vân nói vậy, có phải là cái tiếp mà Vân thích không? Thật ra là anh Tú sẽ là một cái tiếp người mà Vân thích ngắm nhìn. Giống như mình thấy ai trai đẹp thì mình cũng sẽ ngắm nhìn, nhưng mà nếu như mà để gọi là một cái tiếp người để chọn làm bạn trai á, thì em nghĩ là nó cần nhiều cái yếu tố hơn là cái yếu tố ngoại hình như vậy. Thực sự là một cái người mà để mình, tại vì nếu mà là một cái mối quan hệ thì mình sẽ phải dành rất là nhiều thời gian cho cái mối quan hệ đó, thì nó phải liên quan đến cái vấn đề là cái tính cách người đó như thế nào, và cái quan điểm sống, cái giá trị sống của người đó như thế nào, có tương đồng với mình hay không. Thì rất là khó nói để biết là một người đó có phải là cái mẫu hình bạn trai lý tưởng của mình hay không, mà mình chỉ biết được khi mà mình tìm hiểu người đó để xem là người đó là người như thế nào trước đã. Color Man có trao đổi với anh đạo diễn á, cũng như là với cái team biên kịch và sản xuất đó, thì mọi người đều nhất trí rằng là khi mình tìm một cái diễn viên để vào cái chính của bộ Bao Giờ Hết Ế thì chắc chắn bạn nó phải ế. Thì chỉ có cách đó thì bạn mới vào bạn diễn tự nhiên được đó. Chứ còn nếu mà bạn đã có gia đình hoặc bạn có người yêu nồng thắm thì chưa chắc bạn diễn ra cái nét đó.
và cảm giác thôi. Ngày hôm qua mới coi được một vài hình ảnh thôi là đã cảm giác là Vân rất là hợp với cái vai đó mà. Ý là rất là ế đó. Mà nãy giờ Vân chia sẻ thì tuy nhiên là Color Man không tin và mọi người chắc chúng cũng tin đâu. Nhưng mà giờ thôi mình hỏi tiếp nè, giờ thật sự là Vân đã tạm tin đi là Vân đã trống vắng, đã available được bao nhiêu lâu rồi, bao nhiêu năm rồi? Đúng không? Đã nói phải nói cho tới tận cùng. Bây giờ mình sửa lại xíu, là phải là trống vắng là available được bao nhiêu năm, nhưng mà mình không có ở trong một cái mối quan hệ mà công khai là được 2 năm rồi. 2 năm. 2 năm. Không, gần 2 năm. 2 năm không ta? Không, gần một năm rưỡi tầm đấy. Không, cái việc các bạn cũng thấy rồi đó. Thấy vậy thôi. Xinh đẹp, tài năng, giỏi giang lắm, cái gì cũng biết, biết đánh đàn, biết võ, biết hát, rồi nấu ăn, rồi nói tiếng Anh, rồi cái gì cũng đa tài lắm. Nhưng mà thời gian gần đây thì Color Man cảm giác là Thúy Vân có một chút xíu vấn đề về cái này. Mình thấy Thúy Vân là có vẻ dẫn chương trình hài lắm, xàm lắm, vui lắm. Mình nghĩ tính nó sao cô này có lẽ là 2 năm trống vắng vừa rồi nó cũng gây một ít xáo trộn về, bắt đầu là xáo trộn về sinh lý, xong rồi sau đó là xáo trộn tâm lý, và nó cộng hưởng lại thì nó đùa thôi. Nhưng mà cảm giác rằng là và chính anh đạo diễn Nguyễn Thành Vinh cũng có nói đó là trời ơi Vân hài lắm anh ơi. Từ bộ phim Bao Giờ Đấy cũng mình cũng biết là một bộ phim hài, nhưng cái hài nó nhẹ nhàng, nó sáng sủa đó. Vậy thì Vân có thấy Vân hài không? Mà Vân bắt đầu hài từ lúc nào? Bắt đầu từ 2 năm trở lại đây hay là trước đây rồi? Không, thật ra là từ trước đến giờ khi mà mình đi học á, rồi xong rồi hồi nhỏ đến lớn á, là em luôn luôn là một cái người sẽ đi chọc cười người khác. Nhưng mà nhiều khi mình không có nghĩ nó là hài mà kiểu nó cứ tự nhiên á. Nhưng mà trong cái khoảng thời gian mà khi mà mới đăng quang Hoa hậu quốc tế này nọ, thì cái áp lực là mình phải giữ cái hình ảnh, rồi cái áp lực là sự mong đợi của công chúng này nọ, thì kiểu mình sẽ phải thu mình lại. Tại vì lúc đó thì thật ra mình cũng chưa có biết nhiều quá về cuộc sống này, mà mình cứ nghĩ là nếu như mà mình không có đàng hoàng, mình không có nghiêm túc này nọ thì mình sẽ không nhận được tình thương của mọi người. Nhưng mà dần dần khi mà mình trưởng thành hơn và Vân thể hiện ra nhiều hơn, thì mình mới thấy là khi mà mình thể hiện như vậy thì khán giả lại thích mình hơn nữa. Tại vì khán giả thấy được cái con người thật của mình. Cho nên là Vân nói giỡn với lại các anh chị nhà báo là bây giờ đang là cái thời điểm mà em bung lụa luôn. Em sẽ bung xõa. Tại vì thật ra cái con người thật của mình rất là thú vị. Tại sao mình lại giấu giếm nó làm cái gì? Tại vì mình cứ theo đuổi một cái gì đó nó hoàn mỹ quá thì thật sự nó không đúng với cái con người thật của mình. Cho nên là trong thời điểm sắp tới và rất là nhiều dự án nữa thì mọi người sẽ thấy Thúy Vân sẽ xuất hiện. Tất nhiên là những cái chương trình mà cần cái sự nghiêm túc như là về khởi nghiệp, hay là những cái chương trình mà nó cần cái sự chính luận một chút thì mình vẫn giữ, tại vì cái đó là cái yêu cầu nghề nghiệp của mình. Nhưng mà chắc chắn là những cái chương trình mà bình thường, hay là những cái dịp nào mà mình bung xõa là mình sẽ bung lụa luôn cho mọi người thấy là Thúy Vân sẽ là con người như thế nào. Và cái điều thấy rõ nhất đó chính là ra rạp xem bộ phim Bao Giờ Hết Ế. Nhưng mà sau bộ phim Bao Giờ Hết Ế thì nếu như có một mùa tiếp tục là có những cái bộ phim, những cái dự án phim mới mà mời Vân thì Vân thích một bộ phim hài nữa, hay là Vân đang nghĩ tới một cái thể loại nào đó? Thật ra thì đến với điện ảnh nó đã là một cái duyên rồi, và bây giờ tất cả những gì mà mình đang đợi trong thời điểm hiện tại đó chính là cái sản phẩm này sẽ được ra mắt như thế nào và công chúng đón nhận như thế nào. Mình chưa dám mơ và mình chưa dám nghĩ đến những cái sản phẩm tiếp theo hay là những cái lời mời tiếp theo. Nhưng mà cuộc sống của Vân á, thì luôn luôn sống theo cái nguyên tắc đó chính là bất kỳ cơ hội nào tới và mình cảm thấy là nó phù hợp với mình thì mình sẽ nắm lấy cái cơ hội đó, và mình sẽ dùng hết tất cả những cái nguồn lực, dùng hết tất cả những cái khả năng của mình để hoàn thành thật tốt cái cơ hội đó. Nhưng mà tất nhiên là mỗi người sẽ có một cái ước mơ khác nhau. Và cá nhân Vân á, là nếu như mà được nhận cái lời mời sau này á, thì Vân nghĩ là Vân rất là muốn thử sức một cái bộ phim mà nó hài hành động, là một bộ phim mà nó vừa hài dễ thương, một cái hài nó cái kiểu nó sẽ hài tình huống và mọi thứ nó đến rất là tự nhiên, một cái tiếng cười nhẹ nhàng nhưng mà đang xen là có một chút hành động. Tại vì dù sao mình cũng là dân võ ngày xưa mà, nếu như mà được nhìn thấy mình kiểu đánh đấm ở trên màn ảnh thì nó cũng là một cái gì đó rất là hay. Hoặc là một cái bộ phim nào đó mình nói tiếng Anh và Hollywood kiểu này nọ, mình lỡ mơ rồi mình phải mơ cho tới luôn, đúng không quý vị? Đúng rồi. Lỡ mơ thì phải mơ luôn độc đắc chứ không có ai mơ giải nhất bao giờ. Quý vị và các bạn thân mến, như vậy thì
Thôi không làm phiền Thúy Vân nữa. Hôm nay là mình bắt cóc Thúy Vân chút xíu ở ngay tại cái khung cảnh mà rất là lãng mạn, hồ bơi. Ủa anh 6 múi kìa, anh biến là mất tiêu rồi. Sợ quá chạy luôn mà anh. Thôi chừng anh chạy lên anh lấy dao mà gọt xoài anh lụi mình chết luôn. Thôi biến gấp. Quý vị và các bạn thân mến, như vậy thì rất là nóng đúng không? Mọi người thấy là bản tin của Colorman là luôn luôn muốn đưa những cái gì mà nóng nhất, những cái gì mà mọi người đang chú ý nhất trên mạng xã hội cũng như là trên các phương tiện truyền thông đại chúng. Và ngày hôm nay thì chúng ta đã có một cái buổi phỏng vấn rất là ngắn gọn nhưng mà tôi nghĩ rất là thú vị với Thúy Vân. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. And ladies and gentlemen, this is the end of our Colorman Buzz of today. With this is a very special and interesting interview with her, very beautiful, talented lady, Miss Thuy Vân, the host of Shark Tank Vietnam, guest judge of How Do I Look Asia, so many. I cannot remember, but now she's jumped into a new movie, Bao Giờ Hết Ế, The Single Curse or The Deadly Love Kiss. And let's pray for her, let's give her a warm applause. See you! Bye!